Những trang web mà editor không muốn nói cho các bạn biết. Phần 1. Nhớ xem hết video để biết tên web nha. Đây là một trang web có hơn 500.000 sound effect với đa dạng các loại khác nhau. Và cái trang web này rất phù hợp cho những bạn đang làm editor và content creator sử dụng vẫn được. Cách sử dụng thì rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần nhấn vào cái tên sound mà các bạn muốn tải, rồi nhấn download sound là dùng được liền. Sau đó thêm cái sound vừa tải vào bất cứ phần mềm edit nào cũng chơi được tất. Và cái tên trang web này là freesound.org, các bạn có thể vào để trải nghiệm thử nha. Follow mình để biết thêm những cái mẹo hay ho về làm video.